Mới đó mà căn bếp này tròn 1 năm tuổi rồi đó mấy bà. Nhanh ghê luôn. Cuối tháng 10 năm ngoái tôi chuyển vào căn này đóng trơn à, không có đồ đạc gì hết á. Lúc đó tôi chỉ sắm đồ duy nhất cho hai phòng, đó là phòng ngủ và nhà bếp. Nào lên mạng tìm chỗ đặt kệ bếp cho phù hợp, xong rồi mua đề can về dán cho đúng cái màu yêu thích nữa. Lâu rồi tôi cũng chưa lên một cái video nào để coi nhà bếp hết. Sắp tới tôi dự định sẽ thay áo mới cho phòng bếp nhà tôi nhưng vẫn chưa biết chọn màu gì. Mấy bà mà có ý tưởng gì độc độc lạ lạ comment cho tôi biết với nha. Mỗi lần mà đổi phong cách decor là y như rằng tôi thanh lý bớt một mớ đồ. Giờ thì bye bye cái em nồi cơm điện này trước nè. Em đó mình xài hơn 2 năm rồi và rất thích, chỉ có điều là hơi nhỏ thôi. Kỳ này đổi qua nồi 1.2L dùng cho thoải mái mà cũng của nhà lóc bị lóc luôn nha. Em này thì hẹn giờ được 24 tiếng lận. Ví dụ sáng hôm sau mình muốn ăn bún phở gì đó, buổi tối cứ bỏ sẵn nguyên liệu vào đây rồi bấm chức năng hẹn giờ. Sau này mình xây nhà chắc chắn sẽ xây một cái nhà bếp thiệt là bự để nấu nướng cho nó thoải mái. Chứ mình mà thấy người ta làm cái món gì ngon á, cái cũng muốn bắt chước làm thử. Mà bị cái nhà bếp nhỏ xíu à nên bày không có được nhiều. Bình thường thì mình sẽ chọn chức năng nấu cơm, nhưng mà hôm nay hơi đói bụng rồi, chọn chức năng nấu nhanh cho nó lẹ. Bí kíp mình học lỏm được để nấu cơm gà ngon là lúc cơm gần chín á, mọi người phi thơm hành tỏi xong rồi trộn vào đây luôn. Hôm nào mà không biết nấu gì hết thì mình sẽ đổi qua cái món cơm gà này ăn cho nó lạ miệng. Trên đây có đồng hồ hiển thị cho mọi người thời gian cơm chín nè. Ui thơm quá, cái màu vàng siêu siêu đẹp mắt luôn. Mà ưu điểm là lòng nồi chống dính nha, cứ nấu nướng vô tư, vệ sinh rất là dễ. Hôm nay thì mình mua có nửa con gà cánh với đùi để chấm với nước chấm thành thánh. Thêm một tô canh chân gà lá giang chua chua ngọt ngọt với một xíu gỏi ức gà nữa. Trời ơi, combo hoàn hảo cho ngày mưa. Ai mà đang thèm cơm gà thì lưu ngay công thức này của tôi về chế biến thử nha, đảm bảo ăn siêu siêu dính.